They said that you loved me all along. Now I see you dancing with some other man. I wanna see where this goes. I need a light to see home. And I want you to know, sunshine, you are my sunshine. It's another morning. I wanna wake up as more than just friends. Sunshine, you are my sunshine. Let it in, let it in. Quyết là cô nhà hết năm này là cầu đủ nước trời. Rồi nó đưa mấy đồ dụng bậy bạ không? Gửi ra chuyện rồi. Đã mua một về tới trả nó tiền cái sân này mà. Cái cầu bữa nào đó. Ba đóng tiền nước. Ngủ rồi. Ngủ rồi. Ngủ là không có bằng á. Không. Không phải làm lớp đi. Nãy giờ vậy. Nó đàng hoàng hết. Ngại giọng của ba này đưa mình biết sao rồi thứ tự đi thứ tự thôi con trai tính nói là con trai với cháu bằng nhau nhớ bà nghiêm túc tại vì là cái gì đi học đạt có bốn đứa à? Rồi cuối em ơi xinh đẹp của em ơi xinh đẹp thân thiện này là khi nào rồi không sắp nữa thì Tết rồi bây giờ là